Bật lửa Zippo Slim là gì? Zippo Slim có tốt không? Hiện nay, thương hiệu Zippo đã khẳng định được vị trí của mình trên toàn cầu. Nhắc tới bật lửa không thể thiếu Zippo. Bật lửa Zippo có nhiều dòng và kiểu dáng khác nhau, phù hợp với sở thích và phong cách của từng người. Đặc biệt nhất phải kể tới dòng Zippo Slim. Thiết kế bật lửa Zippo Slim mang tới thú vui mới cho chị em phụ nữ. Vậy bật lửa Zippo Slim thì có điểm gì? Hãy cùng Amber tìm hiểu nhé! Bật lửa Zippo Slim là gì? Bật lửa Zippo Slim là dòng sản phẩm có kích thước nhỏ gọn, đúng như tên gọi của nó. Trong tiếng Anh, Slim có nghĩa là mảnh, mỏng. Cụ thể, Zippo Slim nhỏ bằng 3/4 so với dòng Zippo Classic. Dòng sản phẩm được hướng tới đối tượng là phụ nữ, bởi vì ở quốc gia bình đẳng giới như Mỹ, số lượng phụ nữ hút thuốc không phải là con số nhỏ, và Zippo Slim được thiết kế vừa vặn với bàn tay nhỏ xinh của chị em. Giờ đây, anh em không cần phải suy nghĩ món quà tặng cho chị em phụ nữ nữa rồi nhé. Zippo Slim là sự lựa chọn hoàn hảo. Chất lượng của bật lửa Zippo Slim có tốt không? Có rất nhiều người cho rằng, để đổi lấy sự nhỏ gọn, Zippo đã lược bỏ hoặc cố nén nhỏ một vài chi tiết, khiến Zippo Slim có chất lượng kém hơn so với Zippo thông thường. Điều này hoàn toàn sai lầm. Những chiếc Zippo Slim được xuất ra thị trường đều phải đạt những tiêu chuẩn khắt khe của Zippo, cho nên bạn hãy cứ yên tâm, vòng đời của Zippo Slim có thể lên tới vài chục năm nhé. Ưu điểm của Zippo Slim: thiết kế nhỏ gọn, nhét vào bao thuốc hoặc túi quần jean dễ dàng. Nhiều họa tiết trang trí bắt mắt, tinh tế. Giá thành rẻ, phù hợp với nhiều người. Chất lượng cao, vòng đời lên tới vài chục năm. Nhược điểm của Zippo Slim: vì độ nhỏ gọn, những người có bàn tay to khi cầm sẽ không thoải mái. Tiếng kêu của Zippo Slim có hay không? Phần lớn người dùng Zippo yêu thích thương hiệu này vì tiếng mở nắp vui tai, vậy nên tiếng kêu mở nắp được khá nhiều người quan tâm. Để đổi lấy độ nhỏ cần thiết, các chi tiết bên trong sẽ được tinh chỉnh lại, tiếng kêu sẽ ảnh hưởng một chút. Tiếng kêu của Zippo Slim nhỏ hơn, nhưng thanh thoát, trong hơn so với dòng Zippo thông thường. Các bạn có thể cảm nhận tiếng kêu tại các cửa hàng có sản phẩm trải nghiệm để đưa ra ý kiến cá nhân của mình nhé. Amber mong muốn nhận được những đóng góp, phản hồi tích cực để hoàn thiện hơn. Mọi ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng để lại dưới video. Rất mong nhận được ý kiến của các bạn. Cảm ơn bạn đã xem video trên kênh Amber. Nhớ nhấn nút đăng ký bên dưới và xem thêm các video mới để ủng hộ shop nhé.